Cô trong nhom nè, ở bên nhom bán cũng ọt, bên nhom ọt cũng mà. Đấy. Cây hộp hơi. Nó mới thử. Nó phải nè. Nó chụp cái cao con này. Cái lúc không hay cái phát rằng ăn được. Anh ăn mùi Ai phở. Đâu, buôn. Anh chắc đến đây liền rồi. Đó rồi. Vào đi rồi. Chứ mày mưa cái lục priệp nữa. Cho súp này, thật rồi. Đây. Rồi ok anh. Ê, anh nhắm xong rồi xong nào. Xong cho cha đàn nào. Đấy. Một lục vậy. Ủa sao lâu? Em mơ này. Ê, ê, không cả ơi. Buôn. Tay sâu à. Sâu bao nhiêu? Nè, bị gì? Đâu, tôi buôn mình ở trên đài còn. Buôn về hết tiền. Ủa anh đang cài tiền. Đây là cái tiền gì? Em không tiền. Bon cho thì lỗi vậy. Anh con trong con cung này. Lộn đập. Thấy khi anh tí nhỉ? Tại bên lại nên bên này. Lộn đập. Em tu cái nào mà? Chia với anh lấy bán à. Độc bi quá. Lộn đập. Lộn đập. Lộn đập. Ừ. Không có Lộn đập. Lộn đập. Tích pi với là khu luyện nhập à. Lên đập, lên đập, lên đập. Lộn đập, lộn đập, lộn đập, lộn đập. Lộn đập, lộn đập.
tay mò tôi sắp món rồi. Ô, của mình luôn em gây á. tung cao thì lại phải ông yêu con nó vào rồi à Ê không ơi. tôi lên trên mà cái nạc luôn bà rồi Cô trong nhâm nè. Ở bên nhâm bán cũng ở. Bên nhâm ăn cũng mà. Không. Cái mắt đây ấy tiền này kìa. người ta cầm mông khoe bao đồng giờ mong tranh của quân có đọc nhau cho đánh không Ôi giời, lên. lúc trai bên tham đó thế đâu rồi Trời, nào vào đây. nhung Nè. Ôi bạn. Cho tôi khử, đã đâu. Gốm bắt tay mình.